Xin chào các bạn. Chúng ta luôn mong muốn có được những cây hoa phong lan có rất nhiều nụ hoa, hoa luôn nở nhiều hơn. Thì hãy chăm sóc cho những cây hoa phong lan luôn được xanh tốt. Và rễ là nơi để cây tiếp nhận rất nhiều dưỡng chất từ phân bón. Hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng mới. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển được rất nhanh. Và với cách làm này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan hồi sinh hoa rất tươi và đẹp. Một phương pháp tuyệt vời. Chúng ta tận dụng những chất hữu cơ có sẵn tại nhà. Và điều này sẽ rất có lợi để chăm sóc những cây yếu và kém phát triển. Nó sẽ luôn được hồi sinh. Khi sử dụng phương pháp này, hoa sẽ nở và rất lâu tàn. Hoa luôn giữ trên cành được lâu hơn. Có rất nhiều hoa đua nhau nở rộ, đẹp rực rỡ. Và cách làm này giúp hoa nở quanh năm. Hãy sử dụng vỏ của một quả chuối đã chín. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho những cây hoa lan được phát triển và có được nhiều hoa. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm bột quế. Bột quế sẽ giúp ích cho những cây hoa lan được kháng khuẩn khử trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất tốt để chăm sóc hoa lan yếu và chậm phát triển. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn chờ cho nước này nguội trong khoảng thời gian 2 giờ. Khi một cây hoa lan mua về, nếu các bạn thấy những chiếc lá ở gần gốc bị vàng, chúng ta nên gỡ bỏ. Vì những chiếc lá này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Sau đó các bạn bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Vì đây là chất trồng công nghiệp. Khi mua về, các bạn cần phải thay chậu. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được phát triển rất nhanh. Những chất trồng này giữ ẩm rất nhiều. Nếu các bạn không biết cách chăm sóc bằng những loại chất trồng này thì cây sẽ rất khó phát triển và rất dễ bị thối rễ. Sau đó chúng ta kiểm tra và cắt bỏ những rễ thối và những rễ bị hư ra khỏi cây.
Và đây là bước rất quan trọng. Nếu chỉ còn sót lại những rễ bị hư này sẽ ảnh hưởng rất lớn. Và những rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Và cách làm này sẽ giúp những cây hoa lan của các bạn được phát triển rất nhanh. Khi lá bị nấm hoặc vi khuẩn thì cách làm này sẽ hỗ trợ rất tốt. Sau đó các bạn cần kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Và nếu trên đây có những chiếc rễ bị thối thì chúng ta cũng cắt bỏ. Sau đó các bạn sử dụng một thìa bột baking soda. Sử dụng 2 lít nước. Sau đó các bạn rửa lại một lần nữa. Và cách làm này để giúp cho hoa lan của chúng ta khi trồng hoặc phục hồi nó sẽ không bị nấm. Sau đó các bạn sử dụng một cái khăn sạch và chúng ta hãy lau khô lại. Cách làm này sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình phục hồi, hoặc các bạn trồng lại bất kỳ một cây hoa lan nào, chúng ta vẫn phải làm cách này. Nếu như dưới mặt lá này có nấm hoặc vi khuẩn thì cách làm này sẽ luôn được bảo vệ tốt hơn. Sau khi nước vỏ chuối đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho nước quế vào chung. Cho thêm vào 500 ml nước. Hãy dùng những miếng bông mềm. Sau đó các bạn sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó giúp những chiếc lá được sạch hơn. Và khi các bạn phục hồi thì những chiếc lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng.
và làm tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và hãy cho nước này vào. Các bạn để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được phát triển. Và với cách làm này, bộ rễ sẽ được hồi sinh và nó góp phần giúp cho rễ mới mọc rất nhanh chóng. Và phần nước còn lại hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho những cây hoa lan có được những chiếc lá xanh, cứng cáp hơn. Khi sử dụng cách làm này, mặt dưới của lá luôn được sạch. Cây trao đổi chất rất tốt. Những cây hoa lan yếu sẽ dần được xanh và phát triển tốt hơn. Cũng là một trong những cách để giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Sau đó các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ được tốt hơn. Hoặc có thể dùng nó để tưới phun sương cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển luôn có được những chiếc lá xanh và khỏe hơn. Các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá này, vì nấm và vi khuẩn thường hay ở dưới mặt lá. Và nó sẽ làm tăng hiệu quả trong quá trình giúp những cây hoa lan được xanh và cứng cáp hơn. Hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ phát triển rất mạnh. Một điều rất tuyệt vời, rễ sẽ được hồi sinh rất nhanh. Dù các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau, hoặc chúng ta trồng như thế nào, thì đây là một trong những chất hữu cơ rất dễ tìm. Và nó tạo điều kiện giúp cho rễ được phát triển. Cây sẽ luôn được xanh tốt hơn. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này, cây hoa lan của chúng ta đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt. Các bạn sử dụng bột quế. Sau đó chúng ta bôi vào những phần có lá đã bị gỡ ra. Những phần này nó sẽ được khử trùng và một ít vào phần lõi của cây. Sau đó để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày.
Các bạn sử dụng một bình nhựa 5 lít và cắt giống như mình. Phần này chúng ta dùng để làm chậu để chứa nước. Sau đó các bạn dùng mũi khoét dao khoét những lỗ ở đây. Có rất nhiều cách làm theo phương pháp này và mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem thêm. Và những lỗ xung quanh chậu. Và sau một ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ nó đã được khô lại, và đây cũng là một trong những cách đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan nó được phục hồi, phát triển tốt hơn. Nếu các bạn muốn hồi sinh thì chúng ta cũng phải chờ cho những chiếc rễ này nó khô lại. Và đến lúc này, hãy trồng lại cây một cách bình thường nhất. Các bạn sẽ sử dụng vỏ thông. Tưới nước để giữ ẩm trước. Và những lần sau thì chúng ta sẽ không cần phải tưới, vì nước sẽ tự động hút lên để hỗ trợ giúp cho rễ luôn được giữ ẩm. Sau đó các bạn hãy cho nước vào đây. Và hãy đặt chậu hoa lan vào. Và với cách trồng này, các bạn chỉ cần kiểm tra nước. Khi nước ít, chúng ta sẽ bổ sung thêm. Và nước sẽ được hút lên để giữ ẩm cho rễ và chất trồng ở đây. Một phương pháp trồng tuyệt vời. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất tốt. Hãy đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Và với những cách trồng này, mình đã thực hiện thành công trên những chậu hoa lan như thế này. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất tốt ở những chiếc rễ. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, rễ sẽ được phát triển rất nhanh. Và một trong những cách trồng sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều. Nó có nhiều ưu điểm hơn so với cách trồng truyền thống. Cây luôn xanh tốt và rất khỏe. Một trong những cách rất tuyệt vời
Nó luôn giúp cho những chiếc lá được cứng, cây khỏe mạnh hơn. Và những cây hoa lan rất yếu, các bạn cũng có thể trồng theo cách này. Hoặc các bạn cũng có thể dùng những sợi dây hút nước như thế này. Và nó luôn giúp cho hoa lan được phát triển rễ rất nhanh và rất khỏe. Cây xanh hơn, khỏe hơn. Một phương pháp tuyệt vời cho những cây hoa lan yếu được hồi sinh rễ. Khi cây yếu ớt và kém phát triển, các bạn vẫn có được những chậu hoa phong lan phát triển được rất nhanh, rễ phát triển tốt. Và điều này, chúng ta sẽ có được những cây hoa lan có được bộ rễ khỏe mạnh hơn. Rất tuyệt vời. Và cây rất xanh tốt, cứng cáp hơn. Những cây rất yếu khi được trồng theo phương pháp này, cây phát triển rất mạnh về rễ. Các bạn có thể xem thêm từ những cách trồng khác mà mình đã có chia sẻ. Và hy vọng từ những cách làm này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta luôn có được những cây hoa phong lan phát triển được khỏe mạnh hơn. Cây luôn trao đổi chất và phát triển rất tốt. Khi các bạn trồng trong một khoảng thời gian dài, những chiếc rễ sẽ được phát triển tốt theo cách này. Và về lâu dần, nó sẽ quen dần với môi trường trong nước và phát triển tốt hơn. Các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh theo cách này. Và nó cũng giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn phát triển được nhiều hoa nở đẹp rực rỡ hơn, luôn hồi sinh được rất nhiều chùm hoa mới. Bằng những cách làm này, chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan chăm sóc rất dễ, và cây sẽ được khỏe mạnh hơn so với những phương pháp truyền thống. Nó tốt và rất khỏe mạnh. Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.